Jampa, how are you? Good to see you. How are you? Ồ, tiếng đồ trà sư rồi.
đề nghị tu niệm shu ba đề chu chu na shu bia sang ge da chen ju sen ba tam je da la ko so so chi se nam ge ta ta nya ge sem je ge khan na mi ne ve nya ge le de ge sa la ma sha ge ba so nya ge le mi da wa te ba shu so so chi da de ya ko so te de nam la sa ta chu da me ta long ge ne ve ma shi ge ba de se sem je ge chen ba so nya ba shi ge chen ba shu da o su da de da chen ba yo tam je ne ga de gyu ne ne ba la tam bo gyu do lo shu da de she su ta ne je la ni ru ko mo ta shu ne chan ju sem ne ke wa da yen ge da bu de ne do da ge jo wa yi ge ne chi shu ba ye jo ba da ne do la so ji a la lo mo ne na ni ru lo ge ge wa ne ku ji de lo chi lo shi de ye bu ne shu ba li chu ju na shu be san ge da chan ju sem ba tam je da la ko so so chi xie nam ge da da nya be sem je ge khang da ni ne be nya ge le de be sa la ma sha ge ba do nya ge le me ta ma ta ma shu so so che da de ya ko so do ge de de nam la sa da chu da me da long ge ne be ma shi ge ba de se do sem je ge de ba do me ba se je da ma shu so so a do ya de ya ne ba yo这是他要我世界等等等等说，人的老个从那从这生，家些的些从那个大些，下头咱给这个创业的，年大些就那当个啥些，那当着那上着进去，大些那都搞个就。我也搞过几波子，三千块钱等给钱，装的天天说管理，把我之前多，那个说那说那个，出去几天看不上去，天天都有这个，我也他妈也是个包也是个听他我拉下子我今年做到999天那就说小花米也生个大爷嘛绿的大咱这个绿的我也特别真上过这个没拉到大爷给我咱这一给我说的新给多年的热给我也给我回来让多挣了都知道那多年三年那三年四个月那小花那这个这个那嘛绿把咱这给我咱给好吧这他妈妈没说一个说那这个也把个说这个给我闺女的让做真给我喜欢咱这大给这那我他妈就我他妈今年他妈就光给他那就那就这个这把钱那早上帮他找去做他这妈我妈的那对对就把他跑的就叫我这大那年就把我就拿这个弄那一条啊，不拿这个这个，我的梦，就当我当的心也给家的话，他给我介绍嘛，这大当家他给说说小给我过到3个3他给弄到了他没落到，我估计是弄好了呀，这个估计就说他也让他那9点钟。上9点8 3个马上年恐怖的大大给他们了，火罗拉那边的火边不两个的大发现的那了，我过了别现在别去，搞我心里今年修把呀，大给他摸着就说我去，找到我当就接着把他就说也让回去说我也给我就是大给介绍，他们这做别上就节目。这怎么叫做大学给大爷干的？那我讲过大学上大学。
nữa quay phim lên màn cho nó đẹp nha Hùng nhé. Rồi ngồi đi. Ai Đà Phật. Các bạn tôi anh ấy sản xuất của chúng ta đấy, anh mà chúng ta nhiều người sản xuất được rất tốt, anh ấy nhiều người sản xuất được tốt đấy, họ này để tăng cái công suất thế, để cho người ta cao xuống, có sĩ chế nào trong cái thuê. So my greetings to all the Dhamma brothers and sisters, and with the Dhamma great family. by the blessings and kindness of Buddha, we are able to gather here and meet here after a 4 long years. Rinpoche nói, Rinpoche có tất cả lời chào mừng tới tất cả quý vị Phật tử ở đây. Rinpoche nói nhờ cái sự gia trì của Đức Phật mà chúng ta có thể tụ họp ở đây, gặp gỡ với nhau trong sau một cái thời gian dài. 아니 다 먼저 통화해 보면 받아보던 코에 나와야 아니 코에 하대. 아니 코에 나와 하대. 코에 괜히 코사디 아니 돌티베나 돌이 죽대다 하대. So we humans, and we actually, from the time beginningless, have been wandering in this samsaric existence. So samsaric existence in the sense, in these 6 realms. Thì tất cả chúng ta từ vô thủy tới giờ, vô thủy tức là không có cái lúc nào đầu, đi ở trong cái vòng luân hồi, tới bây giờ cái vòng luân hồi tức là nói về 6 cái đường luân hồi. 아니 이거 제주도에 안 파티나 아니 괜찮습니다. 아니 괜찮 숨쉬나. So if we condense these 6 realms, then this will be categorized into 2 different realms, which are the 3 lower realms and the 3 higher realms. Thì 6 đường luân hồi mình có thể nói tóm lại nó có 2 lối đi, một là đi lên, 2 là đi xuống. Đi lên tức là đi lên 3 cái cõi cao thượng, đi xuống tức là 3 cái cõi thấp ở dưới. 단단 만족 가와요 그랬으나 아니 된저래요 그랬어. 된저는 아니 미를 되시다 그랬어. So now we are born in the higher realms, in which we are born in the realms which is called human realms. Mình đời này mình được sanh ra ở trong cái cõi này gọi là cái cõi cao thượng là tại vì mình là sanh là làm con người. 된저기 미를 되 토리지 네 유명하다. 깨매봐. 난 다선 찾아오지 말했어. So this, our having born in this this higher realms, has not because of any causes and conditions. Mình được sanh ra trong cái cõi người này tức là do nhiều cái yếu tố, cái nhân duyên điều kiện. 하나씩 산재기 맞아야 밀리 땅에 말했어. And we will also not be sent by the Buddha. We are not sent here in this human realms by Buddha. Mình không phải sanh ra đây là nhờ Phật đưa cho mình tới cái cõi người này. 부득이 나서 미를 땅에 여와이나 근데 성교 탐제 미를 땅에 땅에 왔어. 아니 가시에 미를 땅 가시에 마담 지금 말했어. 부득이 땅에 여 말했어.
So Buddha didn't have the capacity, or he doesn't send us to this higher realms, which is human realm. If he has the ability to do that, he would have sent all the animals, other lower beings into these higher realms. Nếu mà Đức Phật Ngài có khả năng mà Ngài cho mình thành con người, mình đưa mình sanh cho con người, thì đương nhiên Ngài đã có thể làm cho tất cả mọi chúng sinh ở những cái cõi thấp như địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh cũng được sanh vào cái cõi cao thượng. So Buddha, even though he didn't have the ability or the ability to send all the sentient beings to the higher realms, but he had shown the paths, both negative paths and the positive path, so the good and the bad path. And he further advised us that if you want to be born in the lower realms, he further advised us to practice the positive path, the right path, if you don't want to be born in the lower realms. So if you practice into the negative, actions, then you would be born in the lower realms. So Buddha has shown us the right path. Đức Phật Ngài không có cái khả năng đưa mình tái sanh vào cái cõi cao thượng, nhưng mà Ngài có cái khả năng chỉ cho mình thấy được cái con đường đưa tới những cái cõi tái sanh cao thượng và những cái con đường đưa tới cái sự tái sanh thấp kém, và Ngài dạy cho mình là phải thực hành những cái phương pháp nào để đưa mình tái sanh vào cái cõi cao thượng, là tránh không bị rơi vào ba cái cõi thấp ở dưới. So many of us believes that everything is being created by Buddha. In reality, this is not the case. If Buddha has ability, or if Buddha has created all the phenomena, then Buddha would have created everyone in happiness. But in this samsara, there are tremendous of millions of people who, some of the sentient beings, some of them are undergoing suffering, and some of them are enjoying happiness. So this is not the case. So this is, in fact, is the karma of individuals. Có nhiều người họ nghĩ là cái cảnh giới tạo ra đây là do Đức Phật Ngài tạo ra, nhưng mà không phải như vậy. Nếu mà Ngài tạo ra thì tất nhiên mọi chúng sinh đều được tái sanh cái cảnh giới cao thượng, nhưng mà có những chúng sinh thì được đang hưởng cái sự an lạc, có những chúng sinh thì bị khổ, thì đó là do cái nghiệp của mỗi cái chúng sinh khác nhau nó tạo ra, chứ không phải là do Đức Phật. So Buddha said that I have shown you the right path to happiness and liberation. But the question is whether you achieve these objectives, or whether you achieve this goal or not, depend upon your own self. Thì Đức Phật Ngài chỉ cho mình cái con đường đưa tới an lạc và giải thoát,
Nhưng mà mình có đạt được có một cái thú kính đó hay không, là an lạc và giải thoát đó là nơi do mình. Đang ở đó rồi chúng mi lưu đến khi bữa đi thôi đi, kêu nghe mà cái lưu đến đi, anh ấy lẽ sang bộ sa ni, anh ấy thằng đó lưu đến chung vào hết. So kêu nghe mà lưu đến đi, sang cái làm cho chơi vào na si, lẽ sang bộ sa ni, anh thằng đó lưu đến sang bộ thâu vào hết. So our having born and enjoying this human life is the result of our previous life, in which we follow the right path of Buddha, right path that was shown by Buddha. So which result in for us to experience this joyful human rebirth. Đời này mình được sanh làm con người là bởi vì đời trước mình đã tạo những cái nhân lành để được tái sanh làm cái con người. Anh dùng cái này, lưu đến sang bộ thâu vào đi. kêu nghe mà cái lưu đến thì cái gì thì là thu chi làm cái đấy, đó là sự thì làm cái tiền cái làm được chuyện cái, anh ấy Buddha cái gì cái bắt đầu thành cái đấy. So therefore we must appreciate our previous rebirth, previous life that follow the right path of that was demonstrated by Buddha himself, and at the same time we should appreciate and rejoice the Buddha's teaching and Buddha himself. Mình phải biết quý trọng cái đời trước của mình, tức là cái nhân đời tạo ra, cái đời trước mình đã tạo ra cái nhân lành, mình mới được tái sanh lại trở lại làm con người đời này. Và mình cũng thấy được rằng đó, những cái lời, cái sự thực hành cái điều lành đó là do Đức Phật Ngài chỉ dạy, mà bây giờ mình được tái sanh ở đây, mình phải biết quý trọng cái lời dạy của Đức Phật đã chỉ cho mình cái con đường đó. Anh ấy, đã kêu Jampa đi mà rồi, cái hàng chơi đến chỗ xuống cái làng gà thì khá là nghe xong là Montréal cái làng gà thì khá là cao rồi, là vậy nè, là chỉ là thế. Now there is a question left, whether we want to be born in the lower realms or the higher realms. If we want to take rebirth in the higher realms, what path should be adopted? And if we don't wish to be born in the lower realms, what should we refrain from? What action should we refrain from? Bây giờ mình đặt cái câu hỏi, mình muốn tái sanh vào cảnh giới cao thượng hay là mình muốn tái sanh vào cảnh giới thấp kém? Nếu mình muốn tái sanh cảnh giới cao thượng mình phải làm cái gì? Và muốn tránh không bị tái sanh vào cảnh giới thấp kém thì mình phải làm cái gì? kêu Jampa mà rồi đến chỗ là chơi cụ đó na, đến chỗ cái chú, anh ấy kêu gì? nghe xong là chơi cụ mình đó na, đến chú, anh ấy mình kêu gì? Cao rồi. So if we want to take rebirth in the higher realms, then we must practice the virtues, which is the cause that help us to take rebirth in the higher realms, and we must refrain from the causes that brings us to the lower realms. Mình muốn tái sanh cảnh giới cao thượng thì mình phải tạo những cái nhân để được tái sanh vào cảnh giới cao thượng. Và mình muốn không bị đọa vào ba cái đường thấp thì mình phải tránh những cái nhân để đọa vào ba trong cái đường thấp. Thế này, đến chỗ là chơi kêu thì anh thằng cái gì na, thằng cái chui rồi. So if we the virtues, if we count them, if we calculate them, they are 10 virtuous actions. Những cái nhân lành mình tạo ra để được sanh cảnh giới cao thượng thì có 10 điều, tức là thập thiện. Thì 나는 나랑 속에 lưu thôi được, 나도 망고 속에 lưu thôi được thì mi lưu 좀 말했어. 내일 해봐도 하고 있어. So we Buddhists have achieved
not only this human form, human birth, but it is more superior than the human form. Mình đã được mình Phật tử ở đây được tái sanh làm người, nhưng thật sự ra mình còn được hơn cả những cái người bình thường, nghĩa là mình con người nhưng mà mình hơn nữa. 다 먼저 이 개와 쭉 가나 단종 개비가 태가 쭉 참고해서 쭉 고여야 됐어. 이 고아지 공부도 좀 했어. 아주 유대 상황에 미 아주 유대디 신발에 파가지고 미 세제 레벨에 하나도 남과 그러는데 파가했어. 아, 그렇습니다. 파가했어. 이 파가에 다와 계단 저가 쭉 생성했어. 신발에 이제 상황이 말했어. 미 뭐도 직발했어. 근데 다오다오를 가서 제가 가서 제가看돼. 다와제도 저와 주세 가서 남고서 상관했어. So 저세 남고서라 믹스에게 미 지담이다 나는 남과 미미 요대 잡고 야했어. So the Buddhist practitioners have achieved more superior rebirth. Jampa Topgyal 나가서 이제 미에마다 지가로 왔어. 미 나는 만라시도 왔어. In compared to other human beings. Mình Phật tử ở đây mình được cái thân người nhưng mà mình hơn. Cái ý của Rinpoche nói có nghĩa là tại vì mình là Phật tử. Thì quý vị hiểu không? Đúng. Mình là người nhưng mà mình hơn cái người bình thường á, tại vì mình là Phật tử. Mình không Phật tử là mình là người thường, nhưng mà giờ mình biết Phật pháp á, tên Phật tử tên nên người thường, người nhưng mà hơn cái người bình thường, tức là biết Phật pháp đó. Lúc đó nó mang rồi 제가 요즘 토끼 먹고 요랬어. 이내양 아주 나시 다와제도 저 주창계리 명령했어. So in this higher realms, 델로 숨긴 안 숨고 이렇게. 말은 더 맞서 뭐 됐어. 내가 말. 하나도 남과 쳤어. 남과 속이 남과서 따다한테 숨고 이렇게. 남과 따라 먹다. 아주 따다 남과 이마도 남과 많이 먹고 열어. 남과 이마도 많이 먹이 똑같이 식벌을 주는 거야. 너 건수 제어받아. 건수 제가 되게 가서 제가 제어받는 게 요리였어. 이제 나저 최적기 다와제도 저와 주세도 만족을 먹고 좀 상황이 So we human, especially Buddhist practitioners who have achieved this rebirth, is more superior than other human beings. You know, if you look around, then they may be more materialistic, materially affluent, right? But we Buddhist practitioners are more fortunate to have achieved this kind of, because we have these 16 great facilities. We have 8 leisures and 10 facilities. Because this other human beings doesn't have achieved. Okay. 8 leisure, what you mean by that? 8 leisures, yeah, and 10 facilities. Freedom to practice Dharma. Okay. Rinpoche nói là mình là người, tái sanh người, nhưng mà mình được là mình là người Phật tử, cho nên mình hơn cái con người bình thường, là tại vì mình có thể thực hành Phật pháp. Cái laser tự nhiên con quên cái chuyên nghiệp kêu bằng cái gì rồi, nhưng mà cái nghĩa của laser chứ không phải laser. Nhưng mà không phải cái nghĩa vàng loại đó, mà giống như là mình có cái khả năng tu tập, tại vì mình có những cái điều kiện để thực hành Phật pháp. Không phải hiểu mà tự nhiên quên nói rồi. Nhưng mà cái nghĩa của Rinpoche nói là mình có thể thực hành được Phật pháp. Lúc Rinpoche giảng rộng ra nữa thì chúng ta hiểu. So
Poma Kewa Chu course like she was. Kewa Chu Dordina, Luki Lesson, Nagishi, Luki. So to achieve this optimum human rebirth, we need to practice 10 virtues, which are 3 bodily actions and 4 verbal and 3 sumla, 3 mental. Thì để mà được có những cái điều kiện mà thực hành Phật pháp, mình được tái sinh làm người rồi, mình là Phật tử rồi, mình thực hành được Phật pháp thì mình phải tu 10 cái điều thiện tiếp tục để mình tiếp tục đó. Điều thiện, 3 điều thiện về thân, 4 điều thiện về miệng, 3 điều thiện về ý, là thân khẩu ý. So to achieve more superior human rebirth, we need to achieve. We need to practice 6 additional actions. Can you repeat that? To achieve more superior human rebirth, we need to practice 6 additional virtues. Được khi cái con người đã tái sinh mà cao hơn nữa thì phải thực hành thêm 6 cái điều sau đây. So which enroll as 16 virtues actions. 10 cái đầu là 10 thiện, 6 cái này thì Rinpoche sẽ giảng ra. So Nagarjuna's rosary of jewel, in which he said that to achieve more superior human rebirth, there are 16 virtuous actions to be practiced. Tổ Lòng Thọ giảng ở trong cái bài luận là sau chuỗi của Ngọc Báo nói rằng muốn được con người làm con người mà cao quý nhất ở trong cái loài người thì phải thực hành 16 cái điều thiện sau đây. So you all are very familiar with 10 virtuous actions. If you are not familiar, I request you to study these 10 virtuous actions. What are the 3 bodily actions, 4 mentally verbally actions, and 3 mental actions. So it's good if everyone is familiar with. If not, I request to study. Nếu ai mà chưa biết 10 cái thiện đó là gì, 3 thiện về thân, 4 thiện về miệng, 3 thiện về ý thì có thể tìm đọc kinh Phật, kinh Thập Thiện đó, thì để hiểu rõ cái hồi nãy Rinpoche nói 8 cái laser, cái tiếng Việt mình dịch đó là 8 sự tự tại, có nghĩa là con người mình có cái 8 cái điều tự tại, tức là không bị ràng buộc. Và 10 cái điều, 10 cái kia là 10 cái về thực, về căn, về thân, còn 8 kia là 8 cái tự tại, tức là giống trong kinh có nói, hồi nãy thì Montréal không nói nhưng mà nó lẹ cho nó hiểu. Mình không sanh vào cái dòng của dòng giống như mọi dân dã man ở trong rừng, không sanh trong rừng rú vậy đó. Đó là một cái mình không bị sanh ở cái nơi mà tà kiến, người ta tin tầm bậy tầm bạ ngoại đạo tí gì đó, mình không bị cái đó, 8 cái điều đó. Rinpoche, can you just say quickly about 10 virtues? Very quick, like mention. Yes. If we refrain from these 10
non-virtuous actions, then automatically it becomes the 10 virtuous actions. Nếu mình tránh làm 10 điều sau đây thì đó là mình làm 10 thiện. Lưỡi gì mình kêu bảo sum res, nên lưỡi gì mình kêu sum thì khare res là bị nas. So there are 3 bodily actions, non-virtuous, non-virtuous. Okay. Thì khare res là bị So nas. what are these? If question is asked. Ba điều điều mà đây dùng cái chữ bất thiện thì tức là 3 điều ác á, là 3 điều về thân, là điểm điều gì? Tất không có thì 마침을 내 마스 그만. So the first, 모양 res, 모양 res. 아니 숨바디는 속지. now the 3 bodily actions are, the first one is stealing, not is given. Okay, stealing, and then taking one's life. Okay, killing or taking one's life. And then the third one is sexual misconduct. Một là trộm cắp, 2 là sát sanh, 3 là tà dâm. Mà trộm cắp ở trong đạo Phật có nghĩa là lấy cái gì người ta không cho, chứ không phải là ăn trộm lén không nha. Cái tỷ đi ngang giường ta đó, mình ngắt cái bông đó, chứ đâu có ai cho mình, phải không? Đó là trộm. 어따 디스 숨바디 빵소나 개와 준대 그래서 개와 숨 레지 개와 숨 빵소나 아니 레지 개와 준대 하시는 좀 그래서. So if one refrain from these actions, these 3, then automatically the 3 non-virtuous actions of body are practiced. Khi mình tránh 3 cái điều đó là tự động là mình bắt đầu tu 3 cái thiện đầu tiên về thân. 이와 마기 거기 시스라 그래서 이 그래서는 주제 참아지 색소지 마찰스나 그래서. And then the 4 verbal actions, which are telling lies, and then using divisive speech, and then using harsh words, and then the idle gossiping. Thứ nhất là nói láo, thứ 2 nói lời chia rẽ, thứ 3 là nói lời khiêu dệt, tức là thí dụ mình nói một mình nói ra 10 đó, thì ta đẹp một mình nói thì đẹp tới 10 lần như vậy, đó là khiêu dệt là vậy. Và khiêu dệt tức là vậy đó. Tức là một mà mình nói ra cho nhiều, phóng đại ra, xấu ít mà mình nói xấu nhiều, tốt ít mà mình nói tốt nhiều, cũng là thuộc về phạm tội nói láo đó. Và thứ 4 á, là cái này á, là nói ngồi không nói tầm bậy tầm bạ đó. Nói xấu người này, nói xấu người nói chồng, người đây là nói chuyện người tu chứ không phải là người đời, mình không có ngoài đời. Người tu á, mà mình rảnh á, mình không ngồi đọc kinh niệm Phật mà mình cứ nói tầm bậy tầm bạ chỉ vậy đó, đó là bị cái lỗi thứ 4, về cái lỗi gì về miệng. Nói nhảm đó, mình nói vậy. 아니 얘기 거는 낙sem, 너sem, 먹다. 낙sem 너sem 먹다 하는 것은. And 3 mental actions, which are first greedy, okay, and then the second one is wishing to harm others, and then the third one is a wrong view. Một là 3 nghiệp về ý, một ở cái đầu là tham, thứ 2 là sân. Nhưng mà ý á, cái muốn hại người ta nó không phải là sân, nó là hận. Sân nó ra ngoài rồi, hận ở trong tâm mình muốn hại người ta nhưng mà chưa làm á, thì gọi là hận. Và thứ 3 là tà kiến là tin tầm bậy tầm bạ. So then, which includes 3 non-virtuous actions. I mean, yeah, là. Okay. Đó, thì đó là 3 cái nghiệp, cách làm được 3 điều đó thì mình tránh được 3 nghiệp ác về ý. 당연하죠. 녀몸의 관계 단답하도 이제 제발 용도를 했어.
나게 이거는 쇼거레스. 맞아 찍거레스. 얘네한테 내가 제시하고 줘봐체. 심만 매치냐면 넘셈 찍거레스. So we all the human beings, because of our afflictive emotions, we are forced to sometimes practice these non-virtuous actions. Even me myself sometimes happen to engage in these non-virtuous. But if one try to refrain from these, then this would be wonderful. Bởi vì mình là người tham, cho nên mình bị phiền não nó chi phối, cho nên mình sẽ tạo nghiệp theo 10 cái điều ác đó. Nhưng mà nó ngay cả ngày nhiều khi cũng bị phạm vào những cái đó. And we might have in our past lives or in this very lives, we may have engaged in these negativities, non-virtuous actions, but it is very important for us to regret ourselves for the past negative actions that we have engaged with, and then try to make commitment not to engage in this further in our lives. So this would be wonderful to transform our bad karma into good karma. Thì đời trước của mình đã tạo những cái nghiệp xấu đó rồi, bây giờ mình nhớ lại, mình biết ngay đời này cũng vậy, mình biết mình ăn năn, mình chừa bỏ, mình đổi, mình không có tái phạm nữa. Đó là cái cách chuyển cái nghiệp ác thành chuyển những cái nghiệp xấu thành những nghiệp thiện. Phúc hỏi thì cũng giống như giả sử mình nói như người ta xấu, mình mới nói họ đẹp đi chẳng hạn. Mình nói rồi thì giống như có cái nghiệp, nhưng mà có cách nào để hoàn toàn cái nghiệp giải cái nghiệp đó là vẫn giải nghiệp. Rinpoche, if he committed non-virtues, is any way to purify the karma? Cái 수수기 이거 싸움이나 이 이게 주비 그 수수기 제재 이들이야 샤야 tiếp tục lần nữa. 저는 그거는 맞아요. 나도 유모식 친구 저 설득했어. 근데 저 시험나 딱 가르쳐서 답시 이거가 내 샤버치. 답시 이거지. 방법 답시도 chuyên 막 배워서는 야쇼로 왔어. 나 계시 맞아. 유모식 친구로 왔어. 이 왕기 이게 주는 설득을 했어. 이 설득 때는 샤버치 그랬어. So our afflictive emotions are so powerful that we, they force us to engage in these non-virtuous actions. But once we have engaged, committed in these non-virtuous actions, then it is the best to purify them, right? Purify them. How to purify Rinpoche? So first, no, Rinpoche is going to say that. Okay. Thì Rinpoche nói thì đương nhiên là do phiền não, tham sân si, afflictive emotion, tức là nói phiền não, nhưng mà đó là chỉ một cái gọi tên khác của tham sân si. Nó chi phối mình, nó khiến mình tạo nghiệp. Thì bây giờ mình cần phải làm sao mà thanh tịnh hóa những cái nghiệp đó. Thì bắt đầu Rinpoche sẽ giảng gì á, làm sao. 대과 생들아니 유대지나 요랬어 그랬어. 유대지도 가래야 참 샤나 싸모자야. So we consider non-virtuous action result a very bad, very worst, right? We consider it a very worst result. But it has a wonderful good qualities, okay, which is that it can be purified. Okay, this non-virtuous result can be purified. This is the only one good quality it has. Cái quả báo của cái nghiệp ác và cái quả báo của nó thì nó xấu, không thích. Nhưng mà có một cái điểm tốt duy nhất, đây là cái cách nói theo cái người Tây Tạng, họ có cách nói mình nghe mình
đó là mình có thể thanh tịnh hóa và diệt trừ nó. Đó là cái điểm tốt duy nhất của cái nghiệp ác. 사단이 가르쳐 봤으나 지난 거랑 안에 인도 또 시세시를 쓰니 그냥 조조 말 채워라 교바당 치마 며칠이냐면 dom심지고 알았어. So in the text there are 5 antidotes were presented, but principally one must generate repentance towards the non-virtuous action that we had engaged in, right? And then we try to make commitment not to engage in the non-virtuous actions again. So, this. Ở trong kinh có dạy 5 cái phương pháp để diệt trừ, để thanh tịnh hóa những cái ác nghiệp. Nhưng mà đặc biệt đó là đầu tiên là mình phải biết ăn năn hối hận những cái gì mà mình đã tạo ra, những cái nghiệp xấu đó, và mình muốn chừa bỏ, hoặc mà mình chừa bỏ không tái phạm nữa. Đó là cái điều đầu tiên. cái năng lực他们给不题目就是为难他们刚打死你说老死看这里千万人就把这个门打死了你那这个是 So it is like if if a son of a parent he mistake or he did something wrong, and then he come to his parent and apologize for his wrongdoing. So it is like that, Yeah. Thì giống như có một người họ phạm lỗi với cha mẹ họ, bây giờ họ biết ăn năn hối hận, họ tới gặp lại cha mẹ họ xin lỗi. 어디 막 책임에 말았나? 달래 건다. 제가 인정하 책임다 쓰는 너무 많았어. 과연 많았어. And then he apologized and he promised not to make further mistake again in future. So this, we convince our parents. So likewise, if we, make commitment not to do further, non-virtuous actions, then his parents will also rejoice. Okay. Và cái người đã hứa với cha mẹ là không có tái phạm làm những cái lỗi xấu đó nữa, thì cũng như vậy, khi mà mình đã ăn năn hối hận và mình quyết tâm chừa bỏ, không có tái phạm những cái lỗi đó nữa. 이거 사이에 걔네 되게 연보 라렌 그랬다 보스나 아니 상기 돌로야 수트라 로야 차 다나시 동시에 차사에 다나시 안에 창조의 생공이 근데 창조의 방법이 거기에 상기 고수시게 그래서 맞아요. Yes. 당부디 송로야 차. 최로야지. 수트라 로야. 근데 동시에 한때는 송화차야. 한때는 이겨서야. 한때는 상기 고수시게. So the basic practice that we can do to purify our non-virtuous result are, reading sutras, okay, and then doing prostrations to Buddhas, and then reciting the names of Buddhas to purify our bad karmas, and then accumulation of recitation of 100 syllable mantra. Okay. Four. Five. And then and the fifth one is to contemplation or meditation on bodhicitta. And the supreme practice among all these is to meditate or contemplate on emptiness. Okay. Thực ra có 6 cái điều để sám hối diệt trừ nghiệp ác. Một là tụng kinh, 2 là lại Phật,
ba là niệm Phật, niệm danh hiệu Phật, tức là niệm bất cứ danh hiệu Phật nào. 4 là đọc câu chú và trăm âm của ngài Kim Cang Tác Đọa. 5 là tu tập quán tưởng về tâm Bồ Đề. Và cái cuối cùng, cái này khó nhất nhưng mà nó là mà cao nhất và mạnh nhất, đó là tu tập quán về tánh không. Anh sanji cố số sĩ. Tánh không. Tánh không. Sanji cố số sĩ. And also making Buddha statues, okay, these also help to purify our bad karma and non-virtuous result. Tạo tượng Phật cũng giúp cho mình giảm bớt nghiệp. 어따디 샤바시는 다해요. 샤바 제일 그도 겨바 걸었어. 나샤 선을 겨바디 걸었어. So if we do these, you know, to purify, it really works. But the principle, main thing is we must generate repentance or regrets while doing so, because we recollect all the non-virtuous action that we engage in, and then generation of simultaneous repentance, and at the same time we do this purification will really work. Mà cái quan trọng nhất của mình là mình phải có cái sự ăn năn hối hận rất là mạnh mẽ về những cái điều xấu mình đã làm ra, thì đồng thời và mình tu tập 6 cái điều hồi nãy đó, đó là mình mới có thể diệt trừ được những cái ác nghiệp mà mình đã tạo. Bên nào mới là đi ba, sẽ cho lấy hả? Mình đã tạo được cái số lượng mà sẽ hết. Mong bảo là sẽ vào bảo trì sinh hoạt trong một mèo sẽ hết. Nên là đi chơi là tự bắt sát chế, sẽ thắng là sao? So let's take an example of Miller River himself. You know. In his at the beginning of his lives, he killed, right, by the power of his magic, killed Phương Vân, 35 beings, including horse and humans, and then as a result of strong. And then he also, you know, magically throws hailstorm on the fields and destroyed lots of farmers' farm, right? So in the, you know, and later with the result of his strong regret and repentance, he practiced the Dharma, and then, you know, within a single lifetime, he attained enlightenment. His practice basically includes Vajrayana practice. Okay. Cái cuối cùng hồi nãy có nhiều người hiểu tu tập tánh không, tức là thiền định về trí tuệ tánh không á, thiền định về trí tuệ bát nhã đó, đó là cái tu tập cao nhất mà diệt trừ. Thì Rinpoche đây cho cái câu chuyện là tổ Milarepa, nhưng mà cái câu chuyện này nó đặc biệt là tại vì ngài là tổ rồi nói, nhưng mà thật sự cái cuộc đời của ngài lúc mà chưa đi tu hay là Phật, ngài đã giết 35 người, bởi vì ngài hồi đó trước khi ngài theo ngoại đạo tập về phù thủy, rồi ngài dùng cái pháp thuật phù thủy để ngài giết người, rồi ngài còn làm mưa đá hư hoại hết mùa màng của người ta nữa. Nhưng mà sau đó ngài gặp được một thầy của ngài tu tập, mà ngài chờ ngài tu, ngài sám hối, nhưng mà ngài tu theo mật tông, đặc biệt của bên mật tông mới có cái chuyện này, chứ bên mình làm không được như vậy. Có một đời mà ngài đắc đạo, đắc đạo và đạt đạo theo bên đây đó là thành Phật đó, chứ không phải nó đắc đạo kiểu mình hiểu đâu. Enlightenment tiếng Anh đó là giác ngộ, nhưng mà cái nghĩa của bên mật tông người ta dùng á là chỉ cho Phật, còn không phải Phật người ta không dùng chữ đó. Thì họ dùng sao? Người ta hả? Realization thôi. Tôi chứng á, tôi ý á, thì có thể là cái khác biệt cái danh từ ở bên mật tông người ta dùng. tôi chứng á, kéo ý á, thì có thể kéo sao là khởi sao vậy, nó đi sang rồi thì việc nhầm rồi. Ngài Milarepa bên Tây Tạng là người ta gọi là Phật, chứ không gọi là tổ. Mình dịch cái việc nói tổ cho hiểu, chứ thiệt là bên này Phật.
So in brief, whatever virtuous action that we practice will turn into antidote to purification. Thì đó mình tu tập, đó là những cái mình dạy, đó là những cái phương pháp để diệt trừ cái nghiệp ác mà mình đã tạo ra. So essentially it requires a very good motivation. As long as we have good motivation, and then there is 100% chances to purify our non-virtuous result. Nếu mình phát cái tâm chân thành thì mình có thể diệt trừ những cái nghiệp ác mình đã tạo ra được. So and among this, as I mentioned in Detang Pagoda, that our motivation, our mindset at the time of death is very important. If we have good motivation at the time of death, then this will definitely bring you to the higher realms. Như Ngài đã giảng ở chùa Địa Tạng, Ngài nói cái lúc mà mình chết đó, cái tâm mà lúc đó sắp chết, mình nói cận tử nghiệp đó, cái tâm đó rất là quan trọng. Nếu mà có cái tâm đó, mình cái tâm thiện thì nó sẽ giúp cho mình tái sanh cái cảnh giới thiện. So let's say even if we have practiced virtuous actions all through our lives, but our motivation at the time of death is filled with non-virtuous, then this will be more powerful in degree, and then there is a danger of being born in the lower realms. But whatever non-virtuous result that we have acquired will not lost, but the mindset that we have at the temporary moment of death will become more powerful. Nếu mà cả đời mình tu thiện mà tới lúc mình sắp chết mình khởi cái tham sân si đó, thì cái lúc đó nó có cái sự nguy hiểm là nó có thể dẫn mình đi tái sanh vào cái cảnh giới thấp. Nhưng mà những cái nghiệp thiện mình tạo ra không có mất, nghĩa là tạm thời lúc đó mình rớt xuống thôi, chứ không phải rớt nghĩa là không phải rớt xuống mình cũng ra, nhưng mà tại cái nghiệp thiện lúc đó nó dẫn mình xuống dưới là bị cái lúc mình sắp chết cái cận tử nghiệp. So therefore I give example of a computer at the Detang temple, that when we die, try to click the white one, not the black button. It's very important. Đó thì giống như sự Rinpoche chưa ở chùa Địa Tạng, cái computer không biết cái white, cái nút đỏ, nút đen, nút trắng là nhà muốn chỉ cái gì đó, thí dụ đó thì đừng có bấm cái nút đen mà bấm cái nút trắng. Tức là mình khởi cái tâm thiện, đừng ráng mình khởi At the time of death, if we forget to click the white one, and instead if we click the black one, then we will get the appointment faster to go to the lower realms. If we click the white one, then we will get the appointment to go to higher realms faster. Thì Rinpoche nói cái ý có nghĩa là nếu mà lúc mình cận tử nghiệp mình sắp chết, mà lúc đó mình có khởi cái tâm thiện thì mình sẽ tái sanh cái cảnh giới thiện. Còn nếu mình khởi cái tâm ác thì mình có thể bị tái sanh vào cảnh giới ác. Nhưng mà nhớ là cái thiện mình tạo không có mất cái đời mình, nhưng mà mình rớt xuống là tạm thôi. Nhưng mà tại vì cái lúc mình rớt chết đó, cái lúc đó nó rất là mạnh, nó dẫn mình đi là lúc đó. Mà cái gì nó dẫn mình đi lúc đó là cái tâm mình lúc đó.
Người sau đó có lên được không? Lên được. Hỏi chút quý người hỏi Rinpoche Phúc đi. về Phúc hỏi Rinpoche á là khi mà giống như mà trong kinh có nhiều bài giảng nói như mà khi người ta chết á, mà người ta đến khi đó người ta cầu Phật như Phật A Di Đà hoặc là Phật Địa Tạng á, thì sẽ dẫn dắt mình đi, có phải như vậy không? Thì thứ hai á, là cái người còn sống á, người ta có cầu nguyện để cái người chết để dẫn dắt mình đi. At the moment, when the person died, and at that time, if they pray to Amitabha Buddha or any Buddha, can they be if they chị hỏi mà chị có hỏi người đó làm thiện làm ác gì không, hay chị chỉ hỏi chung chung? Okay. It doesn't matter if they practice Buddhism or not, but at that time, if they know about Amitabha, they pray, can they be reborn in the higher realm? Oh, the dying person? The dying persons. Okay. 그래서 난과 이미 맞대봐. 미지 시도에 봐나 방이 아니데 그밤에 신기 오세. 네 그밤에 생활 장화에나 핑계 들었어. 저는 팽개랬어. 그다음에 왜 투이. Quý vị có câu hỏi thì cứ hỏi, chứ em không có câu hỏi cho nên được em không có hỏi. Nếu có thì nhờ em thì em dịch giùm. Nhờ chuyển. Yeah, nếu không được. So anybody who recites Amitabha Buddha's mantra doesn't recite them just without any having faith, you know, or belief. When they die, they recite Amitabha Buddha's mantra. That means they have strong faith and belief. So this will, by the power of Amitabha Buddha, this will definitely help the dying being, because faith and belief. 대보다 이제 다 됐어. believe and faith in Amitabha Buddha and reciting these are like clicking the white button. Thì cái người mà chết, đây nói cái người chết, nếu mà cái lúc đó mà họ biết niệm Phật A Di Đà hoặc bất cứ Đức Phật nào đấy, thì đó bởi vì họ có lòng tin, mà khi có lòng tin cái đó giúp cho họ được tái sanh vào cái cảnh giới cao thượng. Nhưng mình chỉ muốn hỏi những người hộ niệm giờ thì nó That's the first question. Now another question. First, Rinpoche wants to Serious. Okay, thì người này nó được sẽ học vậy ha. Let's have Q&A session later. Okay. Otherwise, it may get not too long, but it may get disrupted in between. quán tưởng 어디? 컴퓨터 이렇게 가오네 나보네 이렇게 도망에는 장고 왔어. 나도 어제 컴퓨터 제 신경을 찍으면서 나고 사줘야 이거 알았어. 한번 컴퓨터 수시 가리는 거 하고 이제 컴퓨터 쉐고 왔어. 옛날 시간에 나도 시간 안 먹게 구멍 계단에 그냥 쉐고 그랬어. So, if a person who doesn't have any knowledge about computer and if he try to click something, there is a danger of clicking black one, or you know. So therefore, so he has to take a class for computer, and then he has to learn how the computer, you know, goes. So at the same time, we also have to study first, okay, and then at the time of death, then it will be easier for us to, you know, click the white button. Cũng như cái người mà không hiểu về computer thì bấm tầm bậy tầm bạ thì cũng như vậy. Nếu mà mình bình thường không có tu tập, tới lúc đó mình chết mình không biết, cho nên bây giờ mình phải chuẩn bị, mình tu tập đó là chuẩn bị cho cái lúc mình chết mình cái tâm gì nó sẽ phát ra. Nhưng mà những người hộ niệm nó có giúp cho cái người đó được cái gì? Rinpoche nói để Rinpoche giảng hết, Rinpoche sẽ trả lời. Okay. 근데 일단 먼저 시에 공부를 했어. 그래 시기 선도체. 시도 시기도 공. 근데 시도 좀 많이 다 법안에 선도다에 나타에 참고 공부에 인지 공부에 공부를 했어. 그래 시에 이 선체 대선나 그랬어. 아니 니마치 공이 공 숨공 정책 봤어. 시가 나오들 하는 게 맞아 해야 되니까. 시가 너무 이렇게 하고 왔어. 밀려와 양차. So in our day-to-day life, it is very important for all of us to, you know, practice. Like, you know, we have to do the rehearsal
of death, meditate on death. We lie on our bed and then meditate you are dying, and then try to generate bodhicitta, and then contemplation of all the emptiness and all this. So day by day, and then meditate on Amitabha Buddha's appearances, and face and his body structures. It's very helpful. When we die, if we do this every day, then one day when the time comes for us, when we are about to die, time it would be very easy, and because we are very familiar with this process of meditation. So at the time, this would be very easy for us, because otherwise, at the time of death, it is very difficult for us even think about this, because our energy has been fade away. Thì đây là cái sự chuẩn bị tu tập cho cái lúc chết. Hai cái chuẩn bị đầu á, là thuộc về bên mật tông của Tây Tạng. Việt Nam mình chắc nói thì nói cho quý vị hiểu, nhưng mà không ai hiểu. Thứ nhất là thiền quán về cái chết, tức là quán thân mình nó từ từ nó tan hoại ra, bốn đại nó rã ra, thì sau đó là cái quá trình chết. Cái đó trong kinh của mật tông có giảng, người nói không ai biết làm sao, tại vì phải có học cái đó. Đó là thứ nhất. Thứ hai là phải quán thiền định về tánh không. Đó. Và cái thứ ba thì ai cũng có thể làm được, đó là quán tưởng về Đức Phật A Di Đà. Nếu mà mình hàng ngày mình làm quán tưởng về Đức Phật A Di Đà, thì tới khúc mà mình chết á, thì tự nhiên là mình nhớ tới Phật A Di Đà, mình thấy Phật A Di Đà thì Phật tức là mình hàng ngày mình quán tưởng Đức Phật. Quán đây không phải là niệm nha, đây cái bên mật tông thì người ta nói quán tới mình tưởng Đức Phật A Di Đà trước mặt mình đó. Đó là cái quán tưởng Phật là vậy đó, là quán Phật. We Buddhist monks, especially those who practice higher tantric practices, practitioners, like we meditate on Yamintaka, and then each and every day, it's just a matter of time, but even if it is a short time or a long time, we meditate on death, and then meditate on the intermediate state beings, and then taking rebirth. These can be all meditated. And then gradually, self-generation of a particular God or protector or Buddha. Yeah. Đây là nói sư nói về cái quán tu tập của mấy vị tổ, với lại mấy vị mà lớn, tu lớn, mấy vị cao tăng đó. Tức là bên mật tông người ta có phương pháp tu mật tông, nhưng mà trong mật tông có nhiều bậc, mà cái bậc này Rinpoche nói là vô thượng du già mật. Ở trong đó có pháp môn đại phẫn nộ minh vương. Đại phẫn nộ minh vương là ngài Văn Thù, là hiện thân của ngài Văn Thù Sư Lợi, Yamataka đó, ngài Văn Thù Sư Lợi. Trong cái phương pháp tu của vô thượng du già, người ta có một cái giai đoạn người ta quán tưởng cái sự chết và tái sanh. Tức là người ta quán cái thân nó đi vào cái chết như thế nào, nó tan rã như thế nào, đi vào quá trình cái chết, và cái chết nó đi vào thân trung ấm như thế nào, và từ thân trung ấm mình tái sanh lợi trở như thế nào. Cái quán khởi đó, trong cái đó là cái quá trình của cái pháp tu vô thượng du già của ngài Đại Phẫn Nộ Minh Vương. Thì đồng thời ở trong đó người ta cũng quán tưởng những cái vị bổn tôn hộ pháp, tức là những vị bổn tôn đặc biệt của bên mật tông. Đó là cái quá trình mà họ thấy ở trong cái phương pháp tu của bên mật tông. Thì khi mà họ chết á, thì họ cũng quán y như vậy, tức là đi vào thân trung ấm, thấy những vị bổn tôn của mình. Thì đó là cái phương pháp tu của mấy vị tổ đó bên mật tông. So in my daily practices, I used to recite Yamintaka and
so many Herukas, Guya Samaja. I always recite and practice. So at the time of practice, I meditate on death and intermediate state beings, and then birth. Yeah. Thì ngài bản thân của ngài tu về pháp môn Đại Phẫn Nộ Minh Vương, Thắng Lạc Luân Kim Cang và Tam Nghiệp Bí Mật Phật. Đó là ba cái kinh đó. Về cái kinh của mật Guya Samaya, Tam Nghiệp Bí Mật Phật, Heruka, Thắng Lạc Luân Kim Cang. Kinh đó Việt Nam mình có, nhưng mà mình không có pháp tu. Mình chỉ có tên kinh kể cái đó là cái gì, chứ không có dạy tu làm sao. Bởi vì mật tông nó có hai loại kinh: kinh dạy tu và kinh kể cái nguyên nhân của cái pháp tu. Mình Việt Nam chỉ có nguyên nhân của pháp tu, có kể về cái sự tích của pháp tu, chứ không có nói gì cái làm sao. Thì ngài bình thường ngài tụng chú của ngài Đại Phẫn Nộ Minh Vương và ngài tụng chú của Tam Nghiệp Bí Mật Phật, với lại tu tập về Thắng Lạc Luân Kim Cang. Thì ngài trong những ba cái pháp tu đó thì ngài quán tưởng về cái sự chết mỗi ngày, giai đoạn chết, đi vào trung ấm và tái sanh. Trong ba nhất đặc biệt trong giai đoạn trung ấm tái sanh, nó có cái giai đoạn khởi thân thành Phật. Ngài không có nói, nhưng mà đây là nói cho hiểu luôn. Thành quá Phật, thành báo Phật, thành pháp thân Phật. Đó là lý do mà tại sao mật tông người ta nói một đời thành Phật á, tức là tam thân thành Phật, là ba thân, ta quá báo thân thành Phật. Đó là nãy nói mà ngài đi ra đi ba một đời thành Phật, đó là tại vậy đấy. Tại ngài tu cái đời đó là thành Phật, chứ không phải thành tổ. Đó, tức là thành đó. So these three, realm, life, birth, death, and death, and then the intermediate state, and then the birth. This can be applied or implied to three Buddha, Buddha families. Yeah. Thì ba cái giai đoạn chết, trung ấm, tái sanh có thể tu trong mật tông người ta sử dụng, người ta tu trong thao theo three Sambukaya. Okay. Sambukaya and other ones. Là nãy em nói đó, tức là chuyển hóa ba cái giai đoạn đó để đạt được ba thân Phật, tức là chết thành hóa thân, trung ấm thành báo thân, tái sanh thành pháp thân Phật. Tức là trong khi mình chết là thành Phật. Nếu mà tu cái pháp môn đó mà được cái cuối cùng vô thượng du già thôi nha, chứ không phải chứ tụng mấy chú khác là dưới là không được. Mình tụng Nam Mô A Di Đà Phật hay là gì đó không có thành Phật được liền tới lúc đó. Chỉ có những pháp môn mà hồi nãy nói đó, vô thượng du già thì một đời thành Phật, mà tới lúc người ta chết đó, thì ta thành Phật liền đó. Our death, intermediate state, and born can be implied when we do meditation, can be implied to three Buddha bodies, Buddha forms. Okay. Thì ba cái giai đoạn đó chuyển hóa để đạt được ba thân Phật: hóa thân Phật, báo thân Phật, pháp thân Phật. Đây là bắt đầu là giảng được trong chuyên môn của bên mật tông. Việt Nam mình không có cái chuyện đó. Đó là Kim Cang Thừa đó, là giảng gì Kim Cang Thừa. So death can be applied to Sambukaya. Từ Dharmakaya, sorry. chết thì chuyển hóa thành là pháp thân Phật. Intermediate state. Intermediate state can be applied to Sambukaya. Giai đoạn trung ấm chuyển hóa thì mình đạt được báo thân Phật.
And birth can be applied to Nirmanakaya. Và tái sanh là chuyển hóa thành hóa thân Phật. Đây rồi tam bên mật tông người ta dùng cái chữ chuyên môn nghiệp, tức là tam thân thành Phật. Một đời tam thân thành Phật, tức là đó mình thành Phật ngay lúc đó. Đây mình nên nhớ đây là nói những vị tổ, chứ không phải nói cho mấy người tu mật tông bình thường. 아니, 오늘 시에 겁나 가슴을 능해체로 강해체로라 산나서 치고 겁나 해변 가리고 그랬으나 치고 겁마다 때니 레다 녀모 다른 것도 시에 레다 녀모 오기 싫고 그랬어. 레다 녀모 오기 시에 레다 다 그랬어. 산지 담마가에 저게 유화샤. So now why we are meditating on death, okay? So then with the perspective or with the belief that, you know, we people, we human, or we all the sentient beings die because of our afflictive emotions and karma, okay? So when we do meditation, then it gives us a, you know, 치워도 겁마다 때니 레다 녀모 오기 치워 시에 레다 다 because of our meditation on death, it purifies the result of our death, you know, because our death because of afflictive emotions and karma are cleansed. Cái mà tu tập quán tưởng về cái sự chết chuyển hóa thành thành pháp thân Phật, bởi vì chết là tại vì có nghiệp, cho nên có phiền não nghiệp, cho nên nó có cái nghĩa chết. Mà bây giờ mình tịnh hóa được cái sự chết, tức là mình chuyển nó thành pháp thân Phật. And it leaves the instinct to realization or to attain the Dharmakaya body form. Và đó là để giúp cho cái người hành giả đó tu đạt được tới pháp thân Phật, chứng pháp thân Phật ngay. So and then this create a very positive karma of the realization of Dharmakaya form. Và từ the meditation on death, right? Và cái sự quán tưởng đó giúp cho mình đã tạo thành cái nhân để đạt được chứng được pháp thân Phật. Tức là trong mật tông những người tu pháp vô thượng vô dạ, ngày nào người ta cũng tu vậy đó, người ta cũng quán tưởng qua những cái giai đoạn đó hết á. So once we meditate on death, and at the same time later we meditate on intermediate state beings, you know. After dying, you have to meditate on intermediate state. Và sau đó tới cái giai đoạn quán tưởng đi vào trung ấm. 어디 그걸 때문에 그러셔서 내 나님은 왕기 받을 때와 내 다. And because of our meditation on intermediate state, it helps us to cleanse the death due to the result of afflictive emotions and it's taking rebirth in the intermediate state of being as a result of afflictive emotions and karma. Okay, these are cleansed. Bởi vì cái sự ta đi vào trung ấm cũng là do nghiệp và phiền não của mình tạo ra, mình mới có cái thân ở trong mình đi vào cái trung ấm. Bây giờ mình thiền quán về cái giai đoạn trung ấm, tức là thanh tịnh hóa cái trung ấm, thì đó để giúp cho đạt được bảo thân Phật. 다음에 시에는 눈고를 삼보가 있어 말이야. 삼보가 따위에 괜히 귤을 들어야 돼. 아니 삼보가 꾸용을 상게 마셔. And at the same time, it leaves the instinct to achieve Sambhogakaya Buddha's form, and then it gives a power to achieve the realization of Sambhogakaya Buddha. Và đó là cái nhân để đạt được báo thân Phật của cái người mà tu theo cái pháp môn vô thượng vô dạ đó. Khi mà người ta thiền quán về trung ấm, giai đoạn trung ấm là như vậy. Cái sự thiền quán Rinpoche không có giảng, rất là khó và rất là chi tiết.
nhưng mà mấy người đây không có phải tu cái đó, nên ngài có giảng, ngài chỉ nói cho mình hiểu là ngài thiền cái đó thôi. And then we meditate on after the completion of intermediate state, then we meditate on taking rebirth again from our mother. Và sau đó mình quán tự đi thiền quán đi tới cái giai đoạn nhập thai. Trong kinh Mật Tông người ta giảng ra cho mình hiểu thiền trên cái chết như thế nào, thiền ở trong trung ấm là thiền cái gì. Này chỉ nói thôi mình hiểu cái tựa thôi, cái này cái tự cái cách thôi. Còn làm sao đó là trong kinh mới giảng, chỉ có mấy vị tu như vậy đó người ta mới làm được, người ta mới hiểu. Thì đây là ngài đang nói mình hiểu ngài làm cái gì thời đó. So when we do this kind of meditation to take rebirth again from our mother, this helps to and this will help us to create a good karma to achieve Nirmanakaya's form, and then it also gives us a power to take rebirth as a Nirmanakaya. Và đây là cái sự thiền quán này là giúp cho mình đạt được cái nhân để đạt được hóa thân Phật. Có nghĩa là khi những gì đó bình thường các ngài mình tu tập quán tưởng cái chết, trung ấm và tái sanh. Kinh thì có giải chi tiết quán làm sao. Đây ngài chỉ nói chứ ngài không có nói quán làm sao. Thành ra quý vị nhiều khi thắc mắc biết ngài nói vậy là quán cái gì, không có dạy mình được, tại vì mình không có học vô thượng vô già, mình không có biết được những cái điều đó. Thì sẽ giảng ra đó, thì đó mà khi giảng những cái giai đoạn đó là đạt được ba thân Phật đó. And also it stops, it eliminates the afflictive emotions and bad karma that brings us again and again in this samsaric existence. And this will be cleansed and eliminated. Và đó là chấm dứt hết tất cả nhân quả, cái nghiệp và phiền não của sanh tử luân hồi. Đây không nói luân hồi, đây là nói sanh tử. Luân hồi là ba cõi thôi, đây là nói sanh tử, là thành Phật rồi ra khỏi sanh tử luôn chứ không nói luân hồi nữa nha. Luân hồi là còn thấp, sanh tử mới là cao hơn, dứt luôn cái sanh tử. Đây là không trở lại luôn. So from the time beginning less, we have been taking birth and then dying and then born in the intermediate state, state, right? And when we do this kind of meditation, and these can be afflictive emotions and karma can be cleansed. So then what is the result? The result is we don't have to rebirth again in this samsara. Then we can only attain enlightenment, achieve Buddhahood. Và cái kết quả của những tu tập hồi nãy ngài nói, cái tu tập mà ngài mới dạy đó là chấm dứt cái sự tất cả mọi phiền não và nghiệp và đạt được cái sự giác ngộ viên mãn thành Phật. Luân hồi á ngài không nói đây, nói nhưng mà chỉ nói cho quý vị hiểu rõ cái phân biệt giữa sanh tử luân hồi. A La Hán, Bồ Tát hết luân hồi còn sanh tử. Phật mới hết sanh tử. Tại sanh tử nghĩa là sao? Không phải là chết, sống thì mình hiểu. Tu từ thấp, giờ A La Hán tu lên thành Bồ Tát là có sanh có tử. Cái A La Hán mất rồi, bây giờ Bồ Tát ra, bây giờ Bồ Tát thấp lên Bồ Tát cao, thì Bồ Tát thấp dưới á, là tử rồi, thì Bồ Tát mới cao hơn là sanh. Phật là hết rồi không còn lên nữa. Cho nên ngài nói tu những cái gì mà ngài dạy hồi nãy đó, thì cái mới dạy này nè, cái mới dạy về Mật Tông đó, thì chấm dứt hết tất cả cái nhân của sanh tử, thì đạt được cái giác ngộ viên mãn là thành Phật.
không có trở lại. Tặng hoàn toàn nói về cái chuyện thì khác sẽ nên tin sao được hay là So our this Buddhist teachings on Dharma, more we talk about, more profound and intense it becomes. Phật pháp mà càng giảng thì càng sâu, càng thâm sâu, càng vi tế. Anh ra thì ngàn số mình luyện đến thôi thì chú thì sẽ thả loa. Thì ngàn mà làm số cho luyện đến thôi là thì ngàn thằng nên biết chú giải. So as I already mentioned about the 10 virtuous actions which help us to take rebirth as a human and more supreme human to achieve more supreme human lives. There are 6 additional virtuous actions that need to be practiced. Thì như Ngài đã nói là mình phải tu 10 thiện thì mới được thân người, mà muốn được thân người rồi mà muốn được cái con người mà được cao quý nữa thì phải làm thêm 6 cái điều sau đây. The first one is to refrain from drinking alcohol. Không uống rượu. Yeah, but some people, when Rinpoche say refrain from drinking alcohol means it doesn't mean not to touch it, not to drink little, but some people they drink too much that they get drunk, and and then due to that they make lots of mistakes. Moshe không có nói là mình uống chút xíu mà uống đó nữa mà say đó mà mất. Tại vì uống rượu mà say có mê rồi không biết có thể làm bậy. And the second one is to refrain from negative 5 negative perverse lifestyle. Yeah, I don't know what they are. What 5 kinds of wrong livelihood. Okay. Okay. I understand that. Và có 5 cái việc mà mình tránh không được làm. Đây không phải nói là 5 cái điều xấu, đây là 5 cái điều cái loại là công việc á mình phải tránh không được làm. Nếu mình là Phật tử 5 điều chuyện đó mình không được làm.現在千葉当地上的邦国当地看到这个地方，小丘这上面，可小平这样子，是通通当这个来。So the third one is giving alms respectfully. You know, when we give alms to beggars or dogs, give them respectfully. Do not underestimate them. Do not disrespectful them. What are the 5 wrong? No, we just said it's going to take more time. Okay. Cái 5 cái điều hồi nãy đó là 5 cái công việc, là 5 cái điều sự kiếm sống mà trái với Phật pháp. Rinpoche hỏi Rinpoche nếu mà giảng nữa thì lâu quá. Nhưng mà đây có thể nói nếu mà Phật tử có 5 chuyện, những việc làm cấm không được làm: không buôn bán súc vật, không có bán rượu, không bán vũ khí, không bán thuốc độc, những cái đó là không được làm. Đó, tại vì đó là những cái nghề ác. Không bán quan tài nữa Phật cũng cấm. Không bán ma túy nữa. Ma túy là đồ độc đó. Rồi Rinpoche nói thì cái thứ tiếp đó là mình phải làm đó là khi bố thí với cái sự kính trọng, dầu cho mình bố thí cho con vật đi nữa cũng phải có cái tâm kính trọng đối với cái con vật đó, chứ không phải là kiểu như mình thảy cái đồ ăn mình thảy vậy đó, là bố thí không có kính trọng.
phải, mình là Phật tử mình bố thí phải có sự kính trọng trong đó. 그 외에 지금 봤을 때 견도 나오면 좀 이렇게 하고 이거를 만들어 견도 야를 했어. 왜냐면 그 공식한테 항상 했어. So as it is categorized in these five, Yeah. category, I just tell them to you, share them with you, because basically I really am familiar with all the Dhamma friends, Yeah. Vietnamese Dhamma friends. You are very gentle and respectful, so I just share this as it is written in the text. Đó là những điều mà trong kinh giảng đó. 안타 숨바디 그랬으면 아니 최외를 추박해가 이제 군조에 아니 이렇게 산지지 고래 군조 하나씩 최 아니 걔들 두소리 추박해가 여러 했어. 그러기 파마 괜고 내종 이게래야 로마체 추박해 최외를 쳐봤어. So and the Sumbadra. Now the fourth one is to making offering to the worth object, like Buddha, Dhamma, and Sangha, and our parents. They are, and also old people and sick people. They are worth receiving our offerings. Dân cúng dường lên Tam Bảo, có thể dân còn nếu như cha mẹ thì nuôi dưỡng cha mẹ, cung cấp giúp đỡ cho người già cả, người bệnh. Đó là những cái đối tượng mà đáng nhận cái sự cúng dường của mình. Nhưng mình dùng cúng dường đối với Phật, nhưng mà đối với người thường là đến dường cái sự mà giúp đỡ của mình đó. Những người đó là đối tượng, đó là cái điều mình phải làm. This also implies your dedication. I'm very familiar with all of you. You always, practice this with all the Buddha three jewels and all the needy peoples. So I don't really have to mention that. Yeah. Đó thì Rinpoche biết mọi người ở đây cũng làm, nhưng mà Rinpoche thì không cần phải nói thêm rõ nhiều thêm chi tiết nữa. And the fifth one is bringing forth the harmony or generation of love and kindness towards other suffering beings, in a kind of motivation that whoever it may be, sentient beings, may they be achieve happiness and free from suffering. Dạ, cái điều thứ 5 ban rải cái tình thương của mình, với lại mang lại cái sự yên hòa cho mọi cái môi trường xung quanh của mình, hay là mọi người ở xung quanh của mình. Mình cũng cầu nguyện cho mọi chúng sinh đều được cái sự an lạc. And the sixth one is contemplating on equanimity, taking everything under your perceptions, similar perceptions, neither to get too attached to your friends and families, nor to become too distant with others. So we should meditate or cultivation or generation of equanimity. Consider everything as the same human being or sentient beings. Và thứ 6 là tu tập quán cái tâm bình đẳng, thấy mọi người thân sơ, không có dính mắc với cái người mình thân của mình, cũng không có xa rời cái người mà mình không thân. Cái tâm mình thấy mọi người đối xử bình đẳng với nhau. Equanimity có nhiều khi có người gọi là xả, nhưng mà cái nghĩa này không phải là xả theo cái nghĩa là từ bi hỷ xả, không phải xả ở đây cái nghĩa xả đó. Cái nghĩa này là bình đẳng chứ không phải là xả kia là tại vì tu hết rồi, bây giờ không ở đây bỏ, không có dính mấy cái kia thì gọi là xả. Còn ở đây không phải, coi mọi người bình đẳng.
So, so to achieve human birth, like we achieved this time, it has 16 practices that need to be understood and practiced. So today I just presented these 16 virtuous actions to you. Muốn mà mình được như mình được tái sanh làm con người mà được cao quý ở trong con người nữa thì phải thực hành 16 cái điều thiện đó, mà 16 điều đó thì Rinpoche chỉ là nói sơ lược cho mình hiểu vậy thôi, đúng không? Giảng vô sâu rất là nhiều. cho anh em mà rồi cái lưu anh em mà thì để sang bên để chụp sa chứ mà thì để thọ. So, as a result of our practice in these 16 virtuous actions in our past life, we achieve this wonderful human form, human birth. Do cái đời trước mình tu 16 thiện này cho nên đời này mình mới được trở lại làm người như vậy. Rồi kì, cho chân mang kì, lưu điện thì là cho chân cái con đường thì chú chỉ tắt là sao hết. So, with our love for our next life, with deep love and affections, we must practice these 16 virtuous actions in this life, so then we can have a better rebirth in our future lives. Nếu mình muốn cái đời sau mình tốt hơn thì mình bắt buộc cái đời này mình phải thực hành 16 cái điều thiện này, bởi vì mình quý cái đời sau của mình muốn nó tốt hơn nữa thì mình đời này mình phải thực hành 16 cái điều này. thì để xem được chữ gì để xem nhiều cái thì thấy anh rồi yang nó xem trên cái cái yang nó sang cái cái ý nào cái And now the second category is 근데 네 차상 사사와 이 상에 이바티 쇼이스라 아래 그다 섬주 이바티 가레스라고 있나 다 맞아 양나 샘제네 깨고스 양나 상게 깨고스 이것도 없어요 말이스. So I have two perceptions of my own for our practices. One I have already mentioned about, and now the second my point or my viewpoint, my perception is we either has to be born in our next life as an animal or as a human. Okay, we have two destinations. 아니면은 말이야서 코와스 Okay, Koayana. 양나 상게. Okay, we have two destinations. One is either we take rebirth again in this samsara or to achieve enlightenment. Thì ngài đây là ngài nói theo ngài thấy có hai con đường. Một là muốn tái sanh trở lại ở trong cái luân hồi sanh tử, hay là ngài muốn giác ngộ chấm dứt cái sanh tử luân hồi. Chấm dứt sanh tử luân hồi. Thì đó hai con đường cho mình lựa. 다 만져서 samsara 코에 그 랑가비 아주 주지 묘모 도서. 랑가비가 도전 거래스. So now our path, you know, the path which drag us in this samsara in our next life is our afflictive emotions and bad karma. 묘모 도서. You know, three poisons. Three poisons. Okay. Dạ, Rinpoche thấy không? Rinpoche hiểu tiếng Anh đó, cho nên ổng dịch không đúng, Rinpoche biết. Chứ quý vị đừng tưởng Rinpoche không hiểu, tại Rinpoche không nói được, nhưng mà hiểu hết rồi. Em dịch mà sai Rinpoche cũng biết nữa. Dịch ra tiếng Việt á, Rinpoche biết. Biết tiếng Việt luôn đó. Rinpoche nói á, là cái mà dẫn mình đi trong cái luân hồi sanh tử đời sau của mình, đó là do nghiệp phiền não và tham sân si. 상계에 살아 줘야 랑가 먹고 쉬어줘야지. 이내야 돌드는 조순です. So there are various paths that can lead us to achieve Buddhahood, but if we condense them, there are three principal paths. Có nhiều phương pháp để tu tập thành Phật, nhưng mà nói tóm lại thì có ba cái điểm chính sau đây. 방법이严重人，你把长住个什么人，什么样的高人，
The first part is renunciation, and the second one is generation of bodhicitta, and third one is the right view. Một là sự khước từ, hai là phát tâm Bồ đề, ba là chánh kiến. nghe 중에는 코와를 참 되겠어. 와. 근데 자주 그 쌤면은 상계 좀 말했어. 양다근 나오면은 영어 받고 말했어. If we not, generation of renunciation is lack, then we get attached too much to this samsaric existence. And if we do not bring forth the bodhicitta, we will not be able to attain enlightenment. And if we cannot cultivate a right view, then we cannot eliminate the afflictive emotions. Nếu mình không có cái tâm khước từ đây có nghĩa là chán bỏ cái thế gian này, mình còn mê nữa đó, thì mình không thể nào ra khỏi nó được. Còn mình không phát cái tâm Bồ đề đó thì mình không thể nào tu thành Phật được. Mà mình không có cái thấy đúng ở đây là nói trí tuệ đó, là mình không thể nào diệt trừ cái phiền não vô mình được. So to attain enlightenment, to become a Buddha, we should bring forth the bodhicitta. And loving kindness and compassion are the root cause of bodhicitta. Muốn thành Phật phải phát tâm Bồ đề, mà muốn phát tâm Bồ đề thì phải thực hành được tâm từ bi và tâm đại bi. And this loving kindness and compassion is generated based upon the other suffering sentient beings. Muốn phát khởi tâm từ bi, tâm từ và tâm bi thì phải nhìn thấy cái sự khổ đau, mình thấy được cái sự khổ đau của tất cả những chúng sinh, để hiểu được. Other sentient beings are very kind towards us. We are so grateful to other sentient beings, and besides, even our enemies are so kind to us. Tất cả chúng sinh đều có ơn với mình, ngay cả những cái người mà mình nói là cái người dùng cái chữ enemy á, thì thường dịch là thù á, không có phải lắm. Đây có cái chữ tiếng Anh thì nói vậy, nhưng thiệt ra định nghĩa ở trong kinh á là những cái người gì mà ngay mình không thích á là mình gọi kể như mình nói thù vậy. Mình phải là thù thiệt sự, không thích mình không ưa, phải nói những người mình không ưa không thích á, hoặc là có thù với mình thì họ cũng có ơn với mình nữa, họ cũng từng có ơn với mình nữa. đó hiện sinh 주면은 동해견에 생기면은 참바다 닝지 깨고 말했어. 참바다 닝지 맞게는 자주 그 셈 깨고 말했어. 자주 그 셈 맞게는 하는 상계가 말했어. 다 됐어. So in brief, if there is an absence of suffering sentient beings, then we cannot bring forth or generate love and compassion. And with the absence of love and compassion, we cannot generate bodhicitta. If the generation of bodhicitta is lack or absent, then attainment of Buddhahood is impossible. Đây là giải thích cho mình hiểu sao mình nói người ta có ơn mình đó. Bởi vì nếu mà không có chúng sinh mà khổ á, thì mình không phát tâm Bồ đề được. Mình không phát tâm Bồ đề được thì mình không thành Phật được. Phải vậy đó, họ tức là họ có ơn với mình là như vậy đó. Nhờ họ mà mình phát được tâm Bồ đề, mình nhờ phát được tâm Bồ đề cho mình tu thành Phật được. Đó.
So, as I mentioned earlier, our enemy are also equally kind towards us. We are grateful to them. So once we have generated bodhicitta, then 6 perfections need to be practiced. Cho nên mới nói những người mình thấy không thích, không ưa, người thù cũng có ơn với mình. Mà khi mà mình thấy được như vậy rồi, mình phát được tâm Bồ Đề. Khi phát được tâm Bồ Đề rồi mới có thể thực hành 6 Ba La Mật. Giving the first perfections, the 6 perfections. The first one is giving alms. We give alms to others, other sentient beings. Without other sentient beings, there is no question of giving alms to, right? And also to practice ethical discipline also depends on others, right? Without them, this is also out of question. And the most principal and basic important thing is meditation or contemplation or patience, which also is dependent upon others. Without without our enemies, we cannot contemplate on patience or tolerance. Đây là giải thích rõ thêm nữa tại sao mà nói chúng sinh có ơn với mình, luôn cả những người mà mình nói mình không ưa, không thích mình hay là những người ghét mình. Bây giờ mình muốn tu 6 Ba La Mật, muốn bố thí mà không có ai hết, làm sao mà tu bố thí không có ai hết, cho ai bây giờ là không được rồi. Bây giờ muốn tu trì giữ giới mà không ai dọc mình hết trơn là sao mình giữ, phải không? Sao mình tu giữ giới được? Mà thêm cái thứ ba nữa, cái này á, mà không ai mà cũng không có ai ghét mình hết trơn á, không ai phá mình hết, mình đâu có tu nhẫn được. Cho nên không thể nào mà tu nhẫn được nếu mà không có người gọi là người mà mình không ưa mình, phải không? Không phải mình không ưa người ta không ưa mình á. Cái người này nói enemy là người không ưa mình, chứ không phải tại vì mình không ưa người ta. Bây giờ người ta không ưa mình mà mình nhẫn được thì đó là lý do tại sao. So now we have limited time. So today I share my view or point on how other sentient beings are important to us and their kindness. And beside that, our enemies, their kindness and their, they play a very important role in helping us to practice our Dharma. Thì bởi vì thời giờ có hạn, Ngài không có tiếp tục giảng, còn có mà 3 cái Ba La Mật còn lại. Nhưng mà Ngài nói đó là Ngài giảng cho mình hiểu tại sao mình nói là chúng sinh có ơn với mình, mà những người mà người ta không ưa mình, người ta ghét mình, ta cũng có ơn với mình, là tại vì nhờ họ cho nên mình mới thực hành được những cái hạnh Ba La Mật đầu tiên mình đã bố thí trì giới nhẫn đó, là nhờ những cái người như vậy giúp mình. Yes. Cảm ơn thank you. Okay, sir. Thanks you. Thank Today I'm so happy that Miss Wang has organized a beautiful gathering here, and all my Dharma friends are present here. So I really am delighted.
Rinpoche rất vui và hoan hỷ là cô Phương Vân tổ chức cái buổi họp mặt hôm nay, tất cả quý Phật tử đến gặp ngài, có thể gặp được quý vị Phật tử. Ngài rất mừng. Rinpoche, she has one question, last one. When a person die and we have Buddhists come and pray to Amitabha, reciting the name to help the dying, the dying person, yes. Does it help the dying person to be reborn in the higher realm or to go to Amitabha land? It definitely helps, you know, and the family who invites monks, Sangha members have a very good motivation, and Sangha member themselves has a very with pure motivation. They do the recitation, and for the mantra itself has a very great power, and Buddha Amitabha is, you know, there's no question, you know, it's very powerful, Amitabha Buddha, so it definitely helps. Chắc chắn là có giúp đỡ. Cô Phương Vân có hỏi chứ mấy người ta gần chết rồi đi trợ nhiệm thì thỉnh tăng và hoặc là đại chúng tới trợ nhiệm giúp người chết thì có được giúp cho người đó tái sanh không, hay là được lên cõi Phật A Di Đà. Thì Rinpoche nói, Rinpoche nói chắc chắn, tại mình không biết cái ăn thua là cái lúc đó mình tụng sao cho người ta đó. Rinpoche chỉ nói như vậy. Rinpoche nói là nếu như những người tụng tăng hoặc là đại chúng mà cái thành tâm mà cầu nguyện cho cái người đó thì sẽ chắc chắn là giúp đỡ cho cái người đó, bởi vì danh hiệu của Đức Phật A Di Đà hoặc công chúa của Đức Phật A Di Đà nó có cái năng lực giúp đỡ cho cái người chết đó, cái chết đó chắc chắn là có cái sức mạnh giúp cho cái người đó. Cho một câu hỏi nữa đấy. Ví dụ ông ba tôi ở trong nhà già đó, mà khi Covid tới đâu mình đâu có được vô thăm đâu, thì ông ba ông ngủ xong cũng đi luôn, ngủ buổi trưa cũng đi luôn, thì như vậy có ai phù hộ? One last question. If someone dies, we know, but we cannot come to pray for them because we remember COVID. Sometimes people die in the hospital. We pray at home or at the temple. Does it help the dying person? 여야 말스라 와 근데 봐 여기 질라 양아는 그 양 말스 예행 요 말스 거기가는 그랬어 실내 대바다에서 그런 당연히 그런 의미도 대바다 기가 말스 지나가 다는 거는 예행 요 말스 거의 그랬어. So the power of mantra and its blessings has no difference of distance. Wherever you are, you can recite and do the aspirational prayer for them. This will definitely help the person. There's no any bias whether the dead person is close or far, you know. Cái năng lực của cái cầu nguyện và cái câu chú hay danh hiệu của Phật nó không có bị trở ngại bất cứ hoàn cảnh nơi chốn gì hết. Người đó giàu cái người mất họ không ở gần mình, ở đâu bất cứ đâu không cần biết, nếu mình có cái thành tâm cầu nguyện thì vẫn có cái năng lực giúp đỡ cái người đó như thường, không quan trọng cái người đó ở đâu. Now the difference is, you know, the family members, they feel more comfortable with when we, you know, monks, Sangha members, or people who do prayer come close to the family, they feel a little bit comfortable. As far as helping the effectiveness of the reciting of mantra is concerned, there is no difference.
whether it's from close or far. Chỉ có khác biệt là nếu như cái người mất á, nếu mà người ta cảm thấy người ta gần gũi gia đình thì khi mà có hiện diện thì người ta thấy gần gũi ấm áp hơn. Nhưng còn về cái chuyện mà cái năng lực của cái cầu nguyện thì không có quan trọng là họ gần họ xa họ gì cũng quan trọng, họ ở đâu cũng được hết trơn á, chỉ có cái gì họ thấy mặt mình thì tại lúc đó họ gần gũi với mình vậy thôi. So Buddha's power and his miraculous has no cannot be blocked by anything. Okay, and his blessings doesn't have any difference of distance. Okay, distance differentiation. Okay, and his kindness and gratefulness has no bias. Cái sự gia trì của Đức Phật, từ bi của Đức Phật không có bị cái gì ngăn trở hết, không có bị hoàn cảnh nơi chốn xa gần gì để làm ngăn trở được cái sự gia trì, cái lực gia trì của Đức Phật và cái tâm từ của Đức Phật hết. So thank you so much, and Dzongkar Choede Monastery and Rinpoche has been so grateful to all your support and continuous, contribution to the monastery and your sacrifice. And in future also. So today I did little, spiritually give service to all of you. I hope this, helped you a little bit. So in future also, I hope to, serve you spiritually. So now basically our monastery is planning to establish a center in Toronto. I really wish to, because I feel so close to Montreal, and I feel like I because you want connection in Montreal, and so I wanted to have it, but Toronto has it. Now we have already planned to establish one in Toronto, so then I can come, again and again in Montreal. This is very close by. Maybe in future, maybe here, maybe some more time also. I want to thank you so much to Jampa Sopa, Thupten Lodoe, and Jampa Topgyal. You take time a lot for us, and we very appreciate. And thank you very much for brothers, sisters, Dharma friends come today to support the monastery and also to pray for the peace of the world, to end the war and the epidemic, and help me to clean dishes, prepare food, clean food, everything. Without you, I cannot do anything. Thank you so much, and you are on way welcome next time. Thank you so much. Very happy, huh? I want to already thank you for her. And also, Lama Lotte and Mr. Cook and Kun. Without them, both, I cannot teaching. I call the Miss Khen. Yeah, she's coming. Có một lần em dịch ở chùa Thường Thủy á, em dịch ở tiếng Việt và em dịch sai cái câu. Rinpoche ngồi bên Rinpoche quay bên Rinpoche nói với em
Rinpoche không có nói như vậy. Tức là khi mà em dịch từ tiếng Anh qua tiếng Việt á, không phải Rinpoche không có biết tiếng Việt, Rinpoche hiểu cái ý của mình dịch không đúng. You give her picture, right? Okay. Just thinking, come here, so happy. Mani Padme Hum, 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 Mani Padme Hum.